chào bạn, người thương mến. Có bao giờ giữa những ồn ào của phố thị, hay sau một ngày dài rã rời với những cuộc gặp gỡ, những lời xã giao, bạn trở về căn phòng nhỏ, ngồi xuống và nghe thấy tiếng thở dài của chính mình không? Có lẽ chúng ta, những người lữ khách trên hành trình nhân gian này, đều mang trong mình một nỗi mệt mỏi giống nhau. Đó là nỗi mệt mỏi của việc phải đối nhân xử thế. Ta sợ mình lỡ lời, làm phật ý người khác. Ta sợ sự chân thành của mình bị hiểu sai. Ta sợ những va chạm làm xước đi tâm hồn vốn đã nhiều vết sẹo. Nhiều khi ta chỉ muốn trốn vào một góc rừng sâu thẳm nào đó, làm bạn với cỏ cây, để không còn phải suy tính, đắn đo trước lòng người thâm sâu khó dò. Nhưng bạn à, hãy thử hít một hơi thật sâu và thở ra thật nhẹ. Hãy nhìn dòng sông kia. Dòng sông đâu có than phiền vì sao đá lại cứng, vì sao khúc cua lại gắt. Nó cứ mềm mại uốn mình. Gặp đá thì lách qua, gặp vực sâu thì đổ xuống thành thác nước hùng vĩ. Khó khăn trong các mối quan hệ không phải sinh ra để làm ta gục ngã, hay khiến ta thu mình lại trong cô độc. Chúng chính là những hòn đá để dòng sông tâm thức của ta được rèn luyện sự mềm mại, bao dung và trí tuệ. Mỗi người ta gặp, dù mang đến niềm vui hay nỗi buồn, đều là một vị thầy. Người yêu thương ta dạy ta sự ấm áp, người làm khó ta dạy ta sự nhẫn nại, và người hiểu lầm ta dạy ta cách quay về nương tựa chính mình. Hôm nay, hãy để tôi cùng bạn ngồi lại bên hiên nhà tâm thức, pha một ấm trà nóng, và chúng ta sẽ cùng nhau chiêm nghiệm về 6 nguyên tắc ứng xử của người khôn ngoan. Không phải là những chiêu trò để lấy lòng thiên hạ, mà là cách để ta gieo trồng những hạt mầm tử tế, để đi qua cuộc đời này một cách nhẹ nhàng, an nhiên như mây trôi, nước chảy. Trước khi nói về cách đối đãi với người, ta phải nói về cách đối đãi với mình. Đức Phật từng dạy rằng hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Trong các mối quan hệ, sai lầm lớn nhất của chúng ta là mang hạnh phúc của mình đặt vào tay người khác. Ta mong cầu người đàn ông phải tâm lý, người phụ nữ phải dịu dàng, cấp trên phải công bằng. Và khi họ không được như ý, ta đau khổ, ta oán trách. Nhưng bạn ơi, cái cây muốn tỏa bóng mát cho đời thì bộ rễ của nó phải bám sâu vào lòng đất trước đã. Muốn đối xử tốt với người, bạn phải biết thương mình. Thương mình là khi không ai lo cho mình tự nấu một bữa ăn ngon. Là khi người khác nổi giận, mình biết quay về chăm sóc hơi thở, không để ngọn lửa sân hận của họ thiêu đốt khu vườn tâm hồn mình. Khi tâm bạn đã vững chãi như ngọn núi, thì gió bão của lời qua tiếng lại ngoài kia chẳng thể nào làm bạn lung lay. Để ứng xử khôn ngoan, ta cần một chất liệu quan trọng. Đó là chánh niệm. Chánh niệm đơn giản là biết mình đang làm gì, đang nói gì và đang đối diện với ai. Khi gặp một người đang giận dữ, thay vì phản ứng ngay lập tức, chánh niệm giúp ta dừng lại khoảng 3 giây. Hít vào, biết mình đang lắng nghe. Thở ra, buông bỏ ý định tranh cãi. Chỉ 3 giây tĩnh lặng đó thôi, trí tuệ sẽ khởi sinh. Bạn sẽ không nhìn hành động của họ, mà nhìn thấy nỗi khổ của họ. Và khi có chánh niệm, ta sẽ thấu hiểu được 6 nguyên tắc vàng sau đây, như 6 chiếc chìa khóa mở cửa trái tim của từng đối tượng trong cuộc đời. Và đây là 6 nguyên tắc vàng mà người khôn ngoan ứng xử. Nguyên tắc thứ nhất: với đàn ông, hãy giữ thể diện cho họ. Đàn ông, dù vẻ ngoài có cứng rắn như đá tảng, dù bước đi có mạnh mẽ, hay lời nói có đôi khi thô ráp, thì sâu thẳm bên trong vẫn mang một cái tôi rất lớn. Cái tôi ấy không phải chỉ là sự kiêu ngạo, không phải là sĩ diện hảo, mà đó là bản năng gánh vác đã có trong họ từ thuở còn thơ bé. Đàn ông sinh ra với một mong muốn rất tự nhiên. Họ muốn được công nhận. Họ muốn được xem là người có thể che chở, là người đứng vững trước sóng gió, là trụ cột mà người khác có thể dựa vào. Và khi cảm giác ấy bị tổn thương, tâm hồn họ sẽ rạn nứt theo những cách mà đôi khi chính họ cũng không biết cách diễn đạt. Khi bạn giữ thể diện cho một người đàn ông trước đám đông, bạn không phải là đang nhún nhường, không phải là đang thua thiệt, không phải là chịu phần lép vế, mà bạn đang tưới tẩm vào hạt giống tự trọng trong họ. Một lời công nhận đúng lúc, một ánh nhìn tôn trọng, một sự im lặng bao dung, tất cả đều trở thành chất liệu giúp họ đứng thẳng hơn, chững chạc hơn
và yêu thương bạn sâu đậm hơn. Ngược lại, một lời chê bai giữa chốn đông người có thể biến thành lưỡi dao sắc bén, cắt đứt ân tình chỉ trong khoảnh khắc. Một câu nói hạ thấp trước mặt bạn bè của họ có thể làm tổn thương cái tôi đến mức khiến họ thu mình lại và dè chừng trong mọi cuộc trò chuyện sau này. Đàn ông không sợ vất vả, không sợ hy sinh, nhưng họ rất sợ bị xem thường trước mặt người khác. Và bạn biết không, có đôi khi chỉ một khoảnh khắc giữ thể diện đơn giản thôi cũng đủ cứu cả một mối quan hệ khỏi rạn nứt. Ví dụ như khi họ lỡ làm sai, thay vì phơi bày lỗi lầm của họ trước bàn dân thiên hạ, bạn chỉ cần nhẹ nhàng chờ một lúc, nói chuyện riêng sau đó. Đàn ông rất nhạy cảm với sự so sánh hoặc hạ bệ, nhưng họ lại rất biết ơn những ai biết bảo vệ danh dự của họ một cách kín đáo và tinh tế. Khi bạn trao cho một người đàn ông sự tôn trọng, bạn đang giúp họ đứng đúng với vai trò mà họ luôn muốn trở thành. Bạn đang làm cho họ cảm thấy họ đủ tốt, đủ bản lĩnh, đủ bản chất nam nhi để xứng đáng với tình cảm mà bạn dành cho họ. Sự tôn trọng ấy không cần phô trương, không cần làm quá. Nó chỉ cần đúng nơi, đúng lúc và đúng người. Những lời tôn trọng công khai có sức mạnh hơn rất nhiều so với ngàn lời ngọt ngào khi chỉ có hai người. Một cái gật đầu trước mặt người khác, một câu nói đơn giản như tôi tin anh, một lời giới thiệu trân trọng khi nhắc đến họ với bạn bè, tất cả đều tạo ra cảm giác được ghi nhận và được nhìn thấy. Đó là điều mà đàn ông khao khát nhiều hơn bạn tưởng. Và ngược lại, điều khiến họ tổn thương nhất không phải sự im lặng, không phải sự lạnh nhạt, mà là cảm giác bị làm cho trở nên nhỏ bé trước mặt người khác. Đó là cảm giác mà đàn ông mang theo rất lâu, mang theo trong sự tự ái, mang theo trong nỗi tự trách, và đôi khi mang theo trong cả sự xa cách mà họ không biết cách giải thích. Có một câu rất hay: lạc mềm buộc chặt. Người khôn ngoan hiểu rằng giữ thể diện cho người chính là giữ gìn hạnh phúc cho mình. Vì khi bạn làm cho một người đàn ông cảm thấy họ xứng đáng, họ sẽ tự nhiên muốn trở thành phiên bản tốt nhất của chính họ bên cạnh bạn. Khi bạn giúp họ bước lên, họ sẽ nâng bạn lên cao hơn thế nữa. Khi bạn bảo vệ danh dự của họ, họ sẽ bảo vệ bạn bằng cả trái tim. Và khi bạn gieo vào họ một hạt giống tự trọng, họ sẽ nở ra một khu vườn của sự tử tế, trách nhiệm và yêu thương bền vững. Giữ thể diện cho đàn ông không phải là hạ thấp bản thân. Ngược lại, đó là một sự tinh tế, một trí tuệ, một cái nhìn thấu hiểu cảm xúc con người. Đó là nghệ thuật ứng xử mà người phụ nữ khôn ngoan hoặc bất kỳ ai muốn xây dựng quan hệ bền vững đều cần biết đến. Hãy nhớ điều này: một người đàn ông có thể chịu được áp lực công việc, có thể chịu được khó khăn tài chính, có thể chịu được những thử thách của cuộc đời, nhưng họ rất dễ tan vỡ khi niềm tự trọng bị tổn thương. Vì thế, hãy luôn chọn cách nói vừa đủ nhẹ để không làm đau lòng họ, nhưng cũng vừa đủ sâu để họ cảm nhận được sự tôn trọng từ bạn. Và rồi bạn sẽ thấy, khi đàn ông được tôn trọng đúng cách, họ sẽ đối xử với bạn bằng tất cả những gì chân thật nhất. Họ sẽ bảo vệ bạn một cách tự nhiên, không cần bạn phải yêu cầu. Họ sẽ yêu thương bạn một cách trưởng thành, không bốc đồng hay nông nổi. Và họ sẽ cùng bạn xây dựng một không gian bình yên, nơi cả hai đều được là chính mình. Vì cuối cùng, tôn trọng không phải là sự phục tùng. Tôn trọng là sự hiểu nhau đến tận gốc rễ, là biết người kia cần gì, là chọn cách cư xử giúp họ nâng lên, chứ không kéo họ xuống. Giữ thể diện cho đàn ông chính là gieo một hạt mầm. Hạt mầm ấy khi lớn lên sẽ trở thành bóng mát che chở cho chính bạn. Nguyên tắc thứ hai: với cấp trên, hãy tôn trọng vị thế. Trong dòng chảy của xã hội, tôn ti trật tự giống như bờ đê giữ cho dòng nước không tràn vỡ. Không có trật tự, mọi thứ sẽ rối loạn. Không có giới hạn, mọi mối quan hệ sẽ trở nên lỏng lẻo. Với cấp trên cũng vậy. Sự tôn trọng không phải là nịnh nọt, không phải là luồn cúi, không phải là kẻ yếu thế phải khom lưng. Đó là sự hiểu biết về phép tắc mà bất kỳ môi trường nào cũng đang vận hành theo. Người hiểu phép tắc luôn tạo ra sự an tâm. Bởi cấp trên, dù giỏi đến đâu, dù mạnh mẽ đến bao nhiêu, vẫn luôn cần những cộng sự có thể đứng đúng vị trí của mình, có thể giữ nhịp,
có thể làm cho họ không phải lo thêm về những điều nhỏ nhặt. Một người cộng sự giỏi không chỉ nằm ở năng lực, mà còn nằm ở sự tỉnh táo để biết khi nào nên nói, khi nào nên im lặng, khi nào nên góp ý và khi nào nên lùi lại một bước. Khi bạn tôn trọng vị thế của cấp trên, bạn đang gửi đi một thông điệp rất rõ ràng, một thông điệp không cần nói thành lời, một thông điệp mà bất kỳ người lãnh đạo nào cũng sẽ cảm nhận ngay lập tức. Đó là thông điệp rằng tôi là người đáng tin cậy, tôi hiểu cuộc chơi, tôi biết đâu là giới hạn, và tôi ở đây để hỗ trợ, không phải để đe dọa. Trong một tổ chức có người đi trước, có người đi sau, không phải vì ai hơn ai, mà vì mỗi người có nhiệm vụ khác nhau. Cấp trên gánh trách nhiệm lớn hơn, đối mặt áp lực nhiều hơn và cũng chịu tổn thất lớn hơn nếu sai lầm xảy ra. Thế nên, khi bạn tôn trọng vị thế ấy, thật ra bạn đang làm cho cả hệ thống vận hành êm ái hơn. Người có trí tuệ không bao giờ xem tôn trọng là điều phải miễn cưỡng. Họ xem nó như một nghệ thuật. Nghệ thuật ấy làm cho bạn trở thành người được yêu quý trong tập thể, được tin tưởng khi có việc khó và được nhớ đến khi có cơ hội tiến xa. Trong thực tế, nhiều người rơi vào sai lầm khi cho rằng mình phải tỏ ra mạnh mẽ, phải thể hiện cá tính, phải nói thật tất cả những gì mình nghĩ để chứng minh bản thân. Thế nhưng, trong môi trường có thứ bậc, không phải lúc nào cũng cần nói ra sự thật trần trụi. Đôi khi, sự khéo léo mới chính là trí tuệ. Đôi khi, sự im lặng đúng lúc mới là minh chứng của bản lĩnh. Tôn trọng cấp trên không khiến bạn nhỏ bé đi. Ngược lại, nó cho thấy bạn đủ chín chắn để nhìn thấy bức tranh lớn. Bạn biết rằng không phải lúc nào cũng cần tranh phần đúng, vì cái đúng đôi khi không quan trọng bằng sự hòa hợp, không quan trọng bằng tiến độ công việc, không quan trọng bằng mục tiêu chung mà cả tập thể đang hướng về. Trong góc nhìn của nhà lãnh đạo, họ không cần một cộng sự hoàn hảo. Họ cần một cộng sự không làm họ mất mặt trước nhân viên khác, không phá vỡ cấu trúc quyền lực mà họ đang duy trì, không khiến họ phải cảnh giác hoặc phải dè chừng mỗi lúc ra quyết định. Một người làm được điều ấy luôn trở thành người được trọng dụng lâu dài, vì cấp trên hiểu rằng họ có thể đặt niềm tin, họ có thể trao thêm trách nhiệm, họ có thể giao những việc quan trọng mà không phải sợ bị vượt mặt. Sự khiêm cung chính là sức mạnh của người biết mình là ai, biết vị trí của mình ở đâu và biết cách để tiến lên mà không gây tổn hại đến ai. Như dòng nước chảy về chỗ trũng, nước chảy thấp nhưng lại có thể len lỏi khắp nơi. Nước ở vị trí khiêm hạ nhưng lại mang năng lượng để bào mòn cả núi đá. Con người cũng vậy. Người biết cúi đầu mới là người ngẩng cao đầu nhất khi thành công đến. Vì sao? Vì người ấy hiểu rằng không có chiến thắng nào được xây dựng trên sự kiêu căng, không có danh vọng nào được dựng lên bằng sự hỗn hào, không có con đường thăng tiến nào bền vững nếu không có sự tôn trọng đúng mực. Trong cuộc sống, ta thường nhìn thấy những người dẫn đầu bằng tiếng ồn, nhưng người thật sự đi xa lại là người lặng lẽ, người biết cúi xuống để nhặt lấy từng bài học, người biết khiêm nhường để giữ gìn hòa khí, và người biết tôn trọng để không đánh mất niềm tin từ những người có khả năng nâng đỡ mình. Cấp trên không cần bạn sợ họ, họ chỉ cần bạn hiểu vị thế của họ. Họ chỉ cần bạn không vượt qua giới hạn, họ chỉ cần bạn giữ đúng vai. Và khi bạn làm được, họ sẽ luôn sẵn lòng giúp bạn tiến xa hơn, cao hơn, vững hơn. Hãy ghi nhớ điều này, tôn trọng không phải là đứng thấp, tôn trọng là đứng đúng chỗ. Đứng đúng chỗ để giữ hòa khí, đứng đúng chỗ để không làm tổn thương ai, đứng đúng chỗ để có thể tiến cao hơn một cách bền vững và tự nhiên. Một người biết tôn trọng cấp trên sẽ luôn được trao cơ hội, vì người ấy không đe dọa, không hơn thua, không phá vỡ trật tự. Người ấy chỉ đơn giản là hiểu bờ đê giữ nước, hiểu phép tắc giữ hòa khí, hiểu thứ bậc giữ sự an toàn. Và chính sự hiểu biết đó sẽ mở ra cho họ những cánh cửa mà người ngạo mạn không bao giờ chạm tới. Nguyên tắc thứ 3, với phụ nữ, hãy đặt cảm xúc lên hàng đầu. Nếu đàn ông là núi cần sự vững chãi, núi cần sự công nhận, thì phụ nữ là nước, là mây, là cảm xúc liên tục chuyển mình như dòng chảy mềm mại giữa trời đất.
phụ nữ không vận hành bằng lý lẽ. Họ vận hành bằng trái tim, bằng trực giác, bằng những chuyển động tinh tế mà đôi khi chính họ cũng không thể diễn tả bằng lời. Với phụ nữ, đúng hay sai đôi khi không quan trọng bằng một câu hỏi rất nhỏ: anh có đang lắng nghe em không? Câu hỏi ấy chứa bên trong một nỗi mong mỏi sâu sắc rằng cảm xúc của họ đang được xem trọng, rằng tâm họ đang được ai đó thấu hiểu, rằng nỗi buồn của họ không bị bỏ quên. Khi một người phụ nữ than phiền, họ không tìm một giải pháp, họ không cần một bản kế hoạch 10 bước, họ không muốn nghe một bài diễn thuyết về phải làm gì cho đúng. Điều họ cần chỉ là một bờ vai để tựa, một ánh mắt biết lắng nghe, một sự hiện diện đủ ấm để họ cảm thấy an toàn. Người khôn ngoan không tranh lý lẽ với phụ nữ, không cố chứng minh bản thân đúng, không biến cuộc trò chuyện thành một phiên tòa để phân định đúng sai. Bởi khi phụ nữ nói, họ đang nói bằng trái tim, và trái tim không dùng ngôn ngữ của logic. Trái tim chỉ hiểu được ngôn ngữ của sự dịu dàng. Hãy nhớ rằng, phụ nữ không cần bạn giải quyết vấn đề, họ chỉ cần bạn hiểu họ đang cảm thấy thế nào. Sự thấu cảm là món quà giá trị nhất mà bạn có thể dành cho một người phụ nữ. Đôi khi chỉ cần một câu rất đơn giản: anh biết em đang buồn, anh ở đây. Chỉ thế thôi, nhưng câu nói ấy lại có khả năng hóa giải dông bão, làm lắng những cơn sóng ngầm trong tim, và mở ra sự dịu dàng mà bạn không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác. Phụ nữ có một ưu điểm vừa mong manh vừa mạnh mẽ, đó là sự nhạy cảm. Chỉ một thay đổi nhỏ trong giọng nói của bạn, họ cũng có thể nhận ra. Chỉ một ánh mắt lơ đãng, họ cũng cảm nhận được khoảng cách. Nhạy cảm ấy không phải để xét nét, mà là món quà mà tạo hóa đã ban tặng cho họ. Đó cũng là lý do phụ nữ yêu sâu hơn, hy sinh nhiều hơn, và đau cũng nhiều hơn. Nếu bạn đặt cảm xúc của họ lên trước, bạn không chỉ đang làm họ hạnh phúc, bạn đang tôn trọng một phần rất thiêng liêng của họ. Bạn đang ôm lấy sự tinh tế mà cuộc đời trao tặng cho phái đẹp. Bạn đang cho họ một thông điệp: em được an toàn khi ở cạnh anh. Em được phép yếu đuối, được phép buồn, được phép nói ra những điều mà có lẽ cả thế giới ngoài kia không đủ kiên nhẫn để lắng nghe. Trong mối quan hệ với phụ nữ, điều quan trọng nhất là tạo ra không gian. Không gian để họ bộc lộ, không gian để họ giải bày, không gian để họ là chính mình mà không sợ bị đánh giá. Người đàn ông khôn ngoan sẽ hiểu được nhịp điệu của cảm xúc, sẽ biết khi nào nên ôm họ vào lòng, khi nào nên im lặng để nghe, khi nào nên nói một câu nhẹ nhàng để xoa dịu cơn sóng đang dâng. Không cần những lời khoa trương, không cần những lời hứa bay bổng, chỉ cần sự hiện diện chân thành. Vì đối với phụ nữ, sự hiện diện là hình thức yêu thương rõ ràng nhất. Hãy hình dung cảm xúc phụ nữ như mặt nước hồ buổi sáng, có khi phẳng lặng, có khi gợn sóng, có khi nổi bão. Nhưng nếu bạn đủ kiên nhẫn, đủ nhẹ nhàng, đủ bao dung, mặt nước ấy sẽ phản chiếu lại bầu trời trong nhất mà bạn từng thấy. Phụ nữ không nhớ bạn nói điều gì, họ nhớ cảm giác mà bạn đã cho họ khi nói điều đó. Không nhớ bạn giải thích đúng đến đâu, họ nhớ bạn đã dịu dàng như thế nào. Không nhớ bạn đưa ra lý lẽ sắc bén đến mức nào, họ nhớ rằng bạn đã thấu hiểu hay đã bỏ mặc họ. Cho nên, đừng tranh cãi để thắng, hãy lắng nghe để hiểu. Đừng cố chứng minh, hãy cố cảm nhận. Đừng cố chặn cảm xúc của họ bằng những câu như em làm quá rồi, anh thấy chuyện này có gì đâu, anh nói đúng mà. Những lời ấy chỉ làm vết thương sâu thêm, chỉ khiến họ thu mình lại, chỉ khiến khoảng cách lớn dần. Thay vào đó, hãy nói những điều có thể xoa dịu trái tim họ. Anh hiểu em mệt, anh biết em lo, anh ở đây. Câu nói ấy như một làn gió ấm, như một tách trà trong chiều lạnh, như ánh đèn nhỏ trong căn phòng nhiều bóng tối. Hãy nhớ rằng, khi phụ nữ mềm lại, cả thế giới sẽ yên. Khi trái tim họ an, gia đình an, không gian sống an, cả chính bạn cũng được an theo. Đặt cảm xúc của phụ nữ lên hàng đầu không phải là nuông chiều, không phải là thỏa hiệp vô lý, mà là thấu hiểu rằng mọi thứ trong vũ trụ này đều có quy luật vận hành. Và cảm xúc của phụ nữ
là một phần tinh tế trong quy luật đó. Một người đàn ông biết tôn trọng cảm xúc phụ nữ không bao giờ mất đi giá trị. Ngược lại, họ được yêu sâu hơn, được tin nhiều hơn, và được dành cho vị trí mà không ai có thể thay thế. Đặt cảm xúc của họ lên trước chính là cách bạn nói rằng: em quan trọng, em được trân trọng, và trái tim em xứng đáng được yêu bằng sự nhẹ nhàng nhất. Nguyên tắc thứ tư: với người già, hãy luôn tôn kính. Mỗi người già là một thư viện sống, là một chứng nhân của thời gian, là một cánh rừng trí tuệ mà tuổi trẻ dù đi bao xa cũng khó sánh kịp. Những nếp nhăn trên trán họ không phải chỉ là dấu vết của tuổi tác, đó là bản đồ của những năm tháng đã đi qua, là những con đường họ từng bước qua trong thăng trầm, là những bài học họ đã phải trả giá bằng chính cuộc đời của mình. Khi ta nhìn vào một người già, ta đang nhìn vào kết tinh của bao nhiêu mùa mưa nắng. Họ đã từng trẻ, từng sôi nổi, từng mơ mộng, từng thất bại, từng đứng lên, và từng sống bằng một trái tim đầy kiên cường. Tôn kính người già là đạo lý nằm sâu trong căn cốt dân tộc, là chữ hiếu, là chữ nghĩa, là hơi ấm của câu dạy uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây. Không phải vì họ luôn đúng, mà vì họ đã sống nhiều hơn ta. Họ hiểu những điều mà ta chưa kịp trải. Dù bạn có thể hiểu biết công nghệ hơn, nhanh nhạy với thời cuộc hơn, giỏi giang trong công việc hơn, nhưng thứ họ có là vốn sống, là kinh nghiệm được tôi luyện qua bao thử thách. Đó là điều mà tuổi trẻ không thể dùng tài giỏi để thay thế. Đừng bao giờ tỏ ra mình biết nhiều hơn họ. Đừng cắt lời họ khi họ đang nói. Đừng làm họ thấy mình lạc hậu hay thừa thãi. Bởi điều người già sợ nhất không phải là tuổi tác, mà là cảm giác bị bỏ lại phía sau. Hãy lắng nghe họ kể chuyện ngày xưa. Dù câu chuyện ấy có thể lặp lại lần thứ 10 hoặc lần thứ 20. Với bạn, đó chỉ là một câu chuyện cũ, nhưng với họ, đó là mảnh ký ức còn lại để ôm vào lòng, là nơi họ cảm thấy mình vẫn còn hiện diện trên đời. Khi bạn kiên nhẫn ngồi xuống cạnh họ, khi bạn lắng nghe họ bằng sự tôn kính, khi bạn mỉm cười và hỏi thêm một câu nhỏ, bạn đang trao cho họ liều thuốc tinh thần quý giá nhất. Bạn đang giúp họ cảm nhận mình vẫn có giá trị, vẫn được yêu thương, vẫn được kết nối với những người mình thương yêu. Có khi chỉ một cái nắm tay nhẹ, một câu hỏi giản dị, một lần chủ động ngồi xuống bên họ cũng đủ khiến trái tim họ ấm lên. Người già đâu cần gì nhiều, họ chỉ cần cảm giác mình không bị lãng quên. Hãy nhớ rằng hôm nay họ là người già, ngày mai có thể là ta. Và khi ta bước vào tuổi xế chiều, ta cũng mong một ai đó sẽ đối xử với ta bằng sự tôn kính như vậy. Người biết tôn kính người già là người hiểu được quy luật đời sống, hiểu rằng ai cũng đi qua tuổi trẻ, và ai cũng sẽ đến lúc quay về với sự chậm rãi, sự yếu mềm của cuối đời. Tôn kính người già không phải để làm đẹp hình ảnh bản thân, không phải để nhận lại điều gì. Đó là sự tử tế, là đạo đức, là một phần nhân tính đẹp nhất của con người. Và khi bạn đối xử tốt với người già hôm nay, bạn đang gieo một hạt giống đẹp cho chính mình. Bởi nhân quả của lòng hiếu kính luôn quay trở lại bằng cách nhẹ nhàng nhất, ấm áp nhất. Tôn kính người già là tôn trọng quá khứ, là giữ lấy gốc rễ của gia đình, là nuôi dưỡng những giá trị bền vững nhất trong tâm hồn mỗi người. Đặt sự tôn kính ấy trong từng lời nói, từng cử chỉ, từng ánh mắt, để họ cảm thấy mình vẫn quan trọng, để họ biết rằng những năm tháng cuối đời không hề cô độc. Khi bạn biết cúi đầu trước tuổi tác, bạn đang ngẩng cao đầu trước nhân phẩm của chính mình. Nguyên tắc thứ 5: với người trẻ, đừng xem thường, hãy tôn trọng sự thẳng thắn. Tuổi trẻ giống như ánh mặt trời ban mai, rực rỡ, nồng nhiệt và đôi khi hơi chói mắt. Họ mang trong mình nguồn năng lượng mà thời gian chưa kịp mài mòn. Họ có sự bộc trực mà người lớn đôi khi đã đánh rơi giữa những năm tháng phải sống khôn khéo để tồn tại. Tuổi trẻ nói thật, nói thẳng, nói không vòng vo. Và chính điều đó làm người trưởng thành đôi lúc cảm thấy khó chịu. Nhưng sự thẳng thắn ấy không phải để thách thức, không phải để chống đối. Đó là tinh thần muốn hiểu,
muốn được lắng nghe, muốn được nhìn nhận như một cá thể độc lập. Người khôn ngoan không bao giờ dùng cái uy của người đi trước để áp đặt, không dựa vào tuổi tác để bắt người trẻ phải im lặng, không xem lời họ nói là nông cạn chỉ vì họ chưa trải đời, bởi ai rồi cũng đã từng đứng ở vị trí đó, từng sai, từng nông nổi, từng bốc đồng và từng kiêu hãnh như chính họ bây giờ. Đừng nói những câu xem thường như trứng mà đòi khôn hơn vịt, bởi câu nói ấy không làm bạn lớn hơn, nó chỉ làm bạn trở nên nhỏ lại trước mắt người trẻ. Hãy nhìn họ bằng ánh mắt bao dung, cởi mở, không phán xét, không dè biểu. Khi bạn tôn trọng sự thẳng thắn của họ, bạn đang mở ra cơ hội cho chính mình, cơ hội để học hỏi những điều mới mẻ, để làm mới tư duy vốn đã bắt đầu chai cứng, để thấy thế giới này rộng hơn những giới hạn mà tuổi tác đôi khi tạo nên. Hãy xem người trẻ như những người bạn vong niên, những người đồng hành khác tuổi nhưng cùng tần số. Bạn có kinh nghiệm, họ có góc nhìn mới lạ. Bạn có độ chín, họ có sự táo bạo. Khi hai thứ ấy kết hợp, điều tạo ra không chỉ là sự hòa hợp mà còn là sức mạnh. Sự tôn trọng của bạn sẽ biến sự ngông cuồng của họ thành sự kính nể, biến bốc đồng thành chín chắn, biến đối đầu thành hợp tác. Người trẻ khi được đối xử công bằng sẽ mở lòng, khi được lắng nghe sẽ trưởng thành, khi được tin tưởng sẽ trở nên trung thành. Tuổi trẻ cảm nhận rất nhanh sự chân thành. Chỉ một lời công nhận cũng đủ để họ cố gắng hơn. Một cử chỉ tôn trọng cũng đủ để họ thay đổi thái độ. Một khoảng không cho họ bày tỏ cũng đủ để họ bước ra khỏi cái tôi quá lớn của mình. Khi bạn trao đi sự bình đẳng, bạn không mất gì cả. Bạn chỉ đang gieo một hạt giống lành vào tâm trí của họ. Và khi hạt giống ấy nảy nở, bạn sẽ nhận lại lòng trung thành, sự tin cậy và một mối quan hệ trong đó không ai phải cúi đầu trước ai, mà cả hai cùng bước về phía trước. Người trẻ không cần sự kiểm soát, họ cần sự tin tưởng. Không cần sự chỉ trích, họ cần sự hướng dẫn. Không cần bị xem thường, họ cần được nhìn thấy. Khi bạn biết tôn trọng người trẻ, bạn đang tự làm mới chính mình. Bạn đang giữ cho tâm hồn mình trẻ lại. Bạn đang học cách xem thế giới bằng đôi mắt chưa bị bụi đời che mờ. Và trên hết, bạn đang xây dựng một thế hệ tiếp nối mạnh mẽ hơn, tự tin hơn, đàng hoàng hơn. Một thế hệ có thể đi xa hơn nhờ nền tảng mà bạn lặng lẽ trao cho họ. Tôn trọng người trẻ không phải là nhượng bộ, không phải là đánh mất vị thế của người đi trước. Đó là sự trưởng thành, sự trí tuệ, và là cách để bạn giữ lại nơi họ một vị trí của chính mình. Hãy đối xử với họ như bạn đã từng muốn người lớn đối xử với bạn lúc trẻ. Và bạn sẽ thấy tuổi trẻ không phải là điều để cảnh giác, mà là một món quà, một lời nhắc nhở rằng cuộc đời vẫn còn rất nhiều chỗ để ta học, để ta thay đổi, để ta mềm mỏng hơn. Nguyên tắc thứ 6. Với trẻ nhỏ, hãy giữ cho chúng niềm tin vào điều tốt đẹp. Trẻ nhỏ giống như tờ giấy trắng, như búp sen chưa kịp chạm vào bụi đời. Trong đôi mắt chúng, thế giới luôn lung linh, thiện thắng ác, ánh sáng xua tan bóng tối. Và mọi giấc mơ đều có thể trở thành sự thật. Chúng sống bằng niềm tin, bằng trí tưởng tượng chưa từng bị tổn thương, bằng sự ngây thơ mà tạo hóa dành riêng cho những tâm hồn mới bước vào cõi đời này. Đừng vì sự khắc nghiệt của người lớn mà nhuốm đen thế giới của trẻ. Đừng dùng những va chạm của chính mình để dập tắt ánh sáng đang lóa lên trong trái tim non nớt ấy. Đừng bắt chúng phải hiểu quá sớm những điều mà ngay cả người trưởng thành còn thấy nặng nề. Hãy giữ cho chúng niềm tin rằng người tốt vẫn nhiều, rằng lòng tử tế vẫn hiện diện, rằng thế giới này vẫn có những điều đáng để hy vọng. Khi một đứa trẻ tin vào điều tốt đẹp, chúng sẽ lớn lên cùng ánh sáng. Tâm hồn chúng sẽ mềm mại, trái tim chúng sẽ rộng mở, và cuộc đời chúng sẽ hướng về những điều hiền lành. Một đứa trẻ được nuôi dưỡng bằng yêu thương sẽ trở thành một người tử tế. Một đứa trẻ được lắng nghe sẽ trở thành một người biết lắng nghe. Một đứa trẻ được đối xử dịu dàng sẽ biết cách mang sự dịu dàng ấy trao cho cuộc đời. Bảo vệ sự ngây thơ của trẻ chính là bảo vệ tương lai của nhân loại. Bởi đứa trẻ hôm nay
chính là người sẽ bước vào thế giới ngày mai. Nếu chúng mang theo ánh sáng, thế giới mai sau sẽ bớt tối tăm. Nếu chúng mang theo niềm tin, xã hội sẽ có thêm những con người biết gieo mầm thiện lành. Lời nói dành cho trẻ cần nhẹ nhàng, bởi mỗi câu nói bạn thốt ra đều như hạt giống gieo vào đất tâm hồn chúng. Hạt giống ấy có thể nở thành hoa hoặc thành gai, tùy vào cách bạn chăm sóc. Hành động dành cho trẻ cần chuẩn mực, bởi chúng không học từ những bài giảng dài. Chúng học bằng cách quan sát. Chúng nhìn bạn sống, chúng nhìn bạn cư xử, và chúng lặng lẽ ghi vào lòng. Bạn chính là tấm gương đầu tiên mà trẻ soi vào. Bạn là hình ảnh đầu tiên mà chúng bắt chước. Bạn là người đặt viên gạch đầu tiên trong nền móng tâm hồn chúng. Vì vậy, hãy đi nhẹ nhàng trước mắt trẻ. Hãy nói những lời tử tế trước tai trẻ. Hãy sống thành thật trước sự quan sát hồn nhiên ấy. Khi bạn trao cho chúng niềm tin, bạn đang trao cho đời một món quà. Một con người lớn lên với tâm hồn không bị hoài nghi bào mòn, không bị nỗi sợ chi phối, không bị cay nghiệt ám vào. Một đứa trẻ tin vào điều tốt đẹp sẽ trở thành một người biết gieo điều tốt đẹp, và thế giới sẽ được nuôi dưỡng bằng chính những hạt mầm mà bạn đã đặt xuống hôm nay. Giữ cho trẻ niềm tin chính là giữ cho cuộc đời một nguồn sáng. Một ngọn nến nhỏ bé nhưng có thể thắp lên cả bầu trời hy vọng. Và khi bạn nhìn thấy ánh mắt trong veo của trẻ vẫn còn nguyên sự thuần khiết, bạn sẽ hiểu rằng mình đã làm đúng. Bởi không có kho báu nào quý hơn tương lai, và không có tương lai nào đẹp hơn tương lai được xây bằng lòng tử tế, niềm tin và sự trong sáng của một đứa trẻ. Để bạn hiểu sâu hơn về nghệ thuật ứng xử này, hãy để tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện nhỏ. Ngày xưa, có một chàng trai trẻ tìm đến một vị thiền sư già trên núi. Chàng trai bước vào am cốc, khuôn mặt đầy mỏi mệt. Anh than thở: "Thưa thầy, con mệt mỏi quá. Người đời mỗi người một ý. Con sống sao cho vừa lòng tất cả. Con nhún nhường thì họ bảo con hèn, con thẳng thắn thì họ bảo con kiêu. Con phải làm sao đây?" Vị thiền sư nghe xong, ông chỉ mỉm cười, không đáp ngay, không vội vàng giảng giải. Ông đứng dậy, dẫn chàng trai đi về phía sau vườn. Ông đưa tay chỉ vào một khóm tre. Những thân tre cao thẳng vươn mình lên trời xanh. Rồi ông lại chỉ về phía một bụi hoa cúc vàng. Những cánh hoa nhỏ, xe tròn, tỏa hương dịu dàng. Thiền sư hỏi: "Con xem, cây tre kia cao vút và thẳng đứng, còn bụi cúc này thì thấp bé và mềm mại. Cây tre có bao giờ ép bụi cúc phải cao như nó không? Và bụi cúc có bao giờ chê cây tre là khẳng khiu hay khô cứng không?" Chàng trai đáp: "Dạ không, thưa thầy. Mỗi cây mỗi vẻ, chúng sống hài hòa bên nhau." Thiền sư gật đầu. Ông nói: "Đúng vậy, ứng xử với đời cũng giống như thưởng ngoạn khu vườn này. Gặp cây tre là những người quân tử, là những bậc cấp trên. Con hãy ngước nhìn, hãy tôn trọng sự cao vút của họ. Đó là bản chất của họ. Gặp bụi cúc là những người phụ nữ, là trẻ nhỏ, là những tâm hồn mềm mại. Con hãy cúi xuống, hãy lắng nghe hương thơm dịu dàng mà họ tỏa ra. Nếu con bắt cây tra phải nở hoa như cúc, hoặc bắt cúc phải mọc đốt như tre, con sẽ chỉ chuốc lấy khổ đau, bởi con đang cưỡng cầu điều trái với tự tánh. Người khôn ngoan không cố thay đổi người khác, họ chỉ thuận theo bản chất của từng người để đối đãi." Thiền sư nói tiếp: "Đó gọi là tùy duyên mà bất biến." Chàng trai đứng lặng. Gió nhẹ thổi qua khu vườn. Cây tre khẽ lay, bụi cúc khẽ rung. Một cảnh tượng bình yên như một bức tranh thiền. Anh nhìn khu vườn rung rinh trong gió. Tâm anh bỗng nhẹ như mây, nhẹ đến mức như vừa đánh rơi một tảng đá ngàn cân khỏi lòng mình. Hóa ra bí mật không phải là làm vừa lòng tất cả mọi người, mà là thấu hiểu bản chất của từng người và cư xử theo đúng lẽ đạo. Khi hiểu được điều này, bạn sẽ bước qua cuộc đời với tâm thế thảnh thơi hơn rất nhiều. Bạn thân mến, chúng ta gặp nhau ở kiếp này, dù là cha mẹ, vợ chồng, bạn bè hay chỉ là người qua đường, đều là nhân duyên từ ngàn kiếp. Cuộc đời này vốn dĩ là vô thường. Sáng còn gặp gỡ, tối đã chia ly. Người già rồi sẽ khuất núi. Trẻ
trẻ nhỏ rồi sẽ lớn khôn và rời xa vòng tay ta. Chức quyền rồi cũng đổi thay, nhan sắc rồi cũng phai tàn. Chỉ có tình thương và sự tử tế là còn đọng lại. Hiểu được 6 nguyên tắc ứng xử trên không phải để ta toan tính thiệt hơn, mà để ta sống trọn vẹn từng khoảnh khắc với người đối diện. Để khi người già ra đi, ta không hối tiếc vì đã thiếu lời kính trọng. Để khi người trẻ trưởng thành, ta mỉm cười vì đã từng là người dẫn đường bao dung. Và để mỗi đêm về, ta kê cao gối ngủ, lòng không gợn chút sóng băn khoăn. Đó chính là cảnh giới của sự an nhiên. Hãy nhớ rằng cảnh tùy tâm chuyển. Khi tâm bạn chứa đựng sự thấu hiểu và từ bi, thì dù gặp người khó tính đến đâu, bạn cũng sẽ thấy họ đáng thương hơn là đáng trách. Tôi mời bạn lắng nghe một câu chuyện về ông Tư và đứa cháu nội nghịch như quỷ. Ở một làng nhỏ ven sông, có ông Tư 70 tuổi mà tính nóng còn hơn người trẻ. Ông thương con cháu vô cùng, nhưng hễ ai làm trái ý là ông nổi giận như trời giông nổi gió. Người trong làng quen đến mức hay chọc. Thấy ông Tư là thấy bão cấp 8. Còn đứa cháu nội của ông, thằng Bi 5 tuổi, nghịch đến mức có lần cả làng phải đi tìm vì nó trèo lên cây mít rồi ngủ quên luôn trên đó. Hai ông cháu như hai cực nam châm trái dâu, chạm vào nhau là tóa lửa. Một buổi trưa nắng như đổ lửa, ông Tư đang ngủ thì nghe tiếng rầm rất to sau vườn. Ông bật dậy, chạy thẳng ra và suýt ngã bổ nhào khi thấy cái lu đựng nước mưa, thứ ông giữ như báu vật, đã vỡ làm đôi, mà thủ phạm đang đứng cạnh đó. Thằng Bi tay còn ôm cây gậy, mặt tái mét nhưng cố gượng cười. Con đang tập đánh trống mà trống nó bị hư. Chuyện nực cười đến mức ai nghe xong cũng muốn bật cười. Nhưng lúc đó ông Tư không cười nổi. Ông giận tím mặt, tím đến mức người ta tưởng ông bị tụt huyết áp. Ông hét lên, giọng vang cả xóm. Đứa nhỏ sợ quá, vừa khóc vừa chạy bán sống bán chết. Còn ông Tư thì đứng giữa sân, thở không ra hơi, vừa giận vừa đau tim. Hàng xóm chạy qua xem, người an ủi, người khuyên can, nhưng ông chẳng muốn nghe. Ông chỉ lặp đi lặp lại một câu: tại sao nó không chịu nghe lời tôi? Tại sao tôi nói mãi mà nó vẫn nghịch? Chiều hôm đó, Bi bị ba mẹ la thêm một trận nên trốn lên bờ sông, ngồi ôm gối, mếu máo. Nó không hiểu sao chỉ vì một cái lu vỡ mà cả nhà lại buồn đến thế. Nó còn quá nhỏ để hiểu rằng đôi khi người lớn không buồn chuyện xảy ra. Họ buồn vì công sức giữ gìn một điều gì đó bỗng chốc tan biến. Đêm xuống, trời đột nhiên mưa lớn. Bi không về nhà mà vẫn ngồi trên bờ đất rung cầm cập. Nước từ trên tràn xuống khiến đất mềm và sạt dần. Đúng lúc đất trượt đi, thằng bé loạng choạng, chỉ còn một chút nữa là rơi xuống lòng sông đục ngầu. Và ngay khoảnh khắc đó, một bàn tay nắm chặt lấy áo nó. Ông Tư, người mà nó nghĩ còn lâu lắm mới chịu hết giận. Ông run rẩy kéo nó lên, ôm vào lòng, ướt sũng như hai cái khăn bị vắt. Nhưng trong tiếng mưa ào ào, thằng bé nghe ông thở hổn hển, gắt nhẹ. Ông giận thì giận chứ, ai cho con ra đây? Con té xuống thì ông làm sao sống nổi? Câu nói tưởng như cầu nhàu lại làm thằng Bi bật khóc nức nở. Nó ôm cổ ông thật chặt, nói lý nhí: con xin lỗi ông, con không cố ý làm bể cái lu đâu. Ông Tư cũng im lặng một lúc lâu. Gió đêm lạnh lẽo thổi qua. Ông bỗng nhớ lời bác sĩ dặn mấy tháng trước. Ông mà còn nóng quá là tim chịu không nổi. Nhưng ông đâu bận tâm. Cho đến lúc này, khi cảm giác suýt mất cháu nội như dao cứa vào tim, ông mới thấy cơn giận của mình thật nhỏ bé so với nỗi sợ mất đi điều ông thương nhất. Tối hôm ấy, ông Tư và thằng Bi cùng ngồi hong lửa cho khô áo. Thằng bé ngồi trên lòng ông, tay nghịch bộ râu bạc. Phút lặng im kéo dài, rồi ông nói nhẹ, giọng hiền hơn cả tiếng mưa vừa tạnh: Bi à, cái lu bể thì mình mua cái khác. Nhưng con mà có chuyện gì, ông không tìm được đứa cháu nào khác đâu. Đó là lần đầu tiên trong đời thằng Bi thấy ông Tư khóc. Giọt nước mắt già nua, mặn và ấm. Giọt nước mắt làm trái tim trẻ thơ hiểu được một điều mà lời la rầy không bao giờ dạy được. Người lớn giận vì thương, nhưng nếu thương mà giận quá, người lớn cũng đau. Từ hôm đó, ông Tư bớt nóng tính. Không phải là hết hẳn, nhưng mỗi khi cơn giận vừa dâng lên, ông nhớ cảm giác cầm tay đứa cháu lúc suýt ngã xuống sông.
nhớ cái run, cái sợ, cái đau thắt tim khi nghĩ mình có thể mất nó. Và ông thở thật sâu, thở đến khi mắt dịu lại. Còn thằng Bi thì ngoan hơn, không phải vì sợ bị la, mà vì nó biết ông thương nó đến mức nào, và nó không muốn ông khóc thêm lần nào nữa. Cả làng ai cũng ngạc nhiên. Ông Tư ngày xưa nói một câu là trời rung đất chuyển. Giờ ai đụng trúng ông cũng chỉ thấy ông xoa trán cười cười. Thôi mà, giận chi cho mệt cái thân già. Người ta hỏi điều gì làm ông thay đổi. Ông chỉ nhìn thằng Bi rồi nói nhờ nó đó, nhờ cái lu bể đó, nhờ cái đêm trời mưa đó. Có khi một chuyện nhỏ xíu cũng đủ làm mình tỉnh ra. Và ông thêm một câu mà ai nghe cũng thấy thấm: hễ nổi nóng là chỉ mình khổ trước, còn biết thương thì tự nhiên lòng nó mềm lại. Câu chuyện của ông Tư và thằng Bi lan ra khắp làng, không phải vì cái lu bể, không phải vì cơn giận dữ của ông, mà vì ai cũng thấy mình trong câu chuyện đó. Thấy những lần mình giận quá mức, thấy những người mình thương mà mình lại vô tình làm tổn thương nhất. Câu chuyện ấy kết lại bằng một bài học nhẹ như hơi thở, nhưng sâu như lòng sông quê. Đừng hễ một chút là nổi nóng, bởi có lúc cái bạn mất không chỉ là cái lúc, mà là người bạn thương nhất đời. Cuộc đời nếu nhìn thật sâu chỉ là một đoạn hành trình ngắn. Ta đến đây với hai bàn tay không, rồi cũng rời đi với hai bàn tay không. Những được mất hơn thua, những lời khen chê, những cơn giận bùng lên rồi tắt, tất cả chỉ như làn mưa mỏng đi ngang qua mái hiên. Buổi sáng nắng lên, giọt mưa ấy đã không còn dấu vết. Vì vậy, điều quan trọng không phải là bạn đã nói được bao nhiêu lời sắc bén, giành được bao nhiêu chiến thắng, hay chứng minh được mình tài giỏi đến đâu. Điều quan trọng là trái tim bạn có còn mềm như buổi ban đầu hay không? Có còn biết lắng nghe, có còn biết thấu cảm, có còn đủ bình yên để mỉm cười khi cuộc đời đặt lên vai bạn những thử thách bất ngờ. Nếu một ngày bạn cảm thấy mình lạc hướng, hãy tự nhắc mình rằng mọi thứ rồi sẽ đi qua, giống như những đám mây trôi trên trời, lúc dày lúc mỏng, lúc trắng tinh lúc đậm màu, nhưng mây thì vẫn cứ trôi, bầu trời thì vẫn cứ rộng. Tâm của bạn cũng có thể như thế, chỉ cần bạn biết thở sâu, buông xuống và nhìn mọi việc bằng đôi mắt hiền lành hơn. Cốt lõi của trí tuệ chính là cái nhìn rộng rãi. Khi bạn hiểu rằng đời là vô thường, bạn sẽ không còn bận lòng vì những chuyện nhỏ. Khi bạn hiểu rằng ai rồi cũng đang cố gắng sống theo cách của riêng mình, bạn sẽ bớt nóng giận với lỗi lầm của họ. Khi bạn hiểu rằng bản thân cũng mong được yêu thương và tha thứ, bạn sẽ dễ dàng trao điều đó cho người khác. Mỗi ngày trôi qua, bạn chỉ cần làm một điều, đó là chọn cho tâm mình một chỗ ngồi thật yên. Dù xung quanh có náo nhiệt, dù lòng có chóng chến, bạn vẫn có thể quay về hơi thở để tìm lại sự tĩnh lặng. Hơi thở là chiếc cầu nối giữa tâm hồn và bình an. Chỉ cần một nhịp vào và một nhịp ra, cuộc đời đã khác đi rất nhiều rồi. Nguyện cho những điều bạn đã đi qua không còn làm bạn tổn thương nữa. Nguyện cho mọi muộn phiền trong lòng bạn tan chảy như sương mai dưới nắng. Nguyện cho trái tim bạn rộng như dòng sông, hiền như ánh trăng, đủ bao dung để ôm lấy chính mình mỗi khi mỏi mệt. Nguyện cho bạn biết buông xuống những điều không cần mang theo, biết trân trọng những điều nhỏ bé, biết mỉm cười với chính mình dù cuộc đời đôi khi nhiều sóng gió. Mong rằng mỗi buổi sáng bạn thức dậy đều nhẹ nhõm như một đóa hoa vừa nở. Mong rằng mỗi buổi tối bạn khép mắt lại đều bình yên như mặt hồ đang nằm dưới bầu trời đêm. Bí mật đầu tiên mà người khôn ngoan luôn giữ cho riêng mình chính là điều này: một, tuyệt đối đừng tỏ ra mình thông minh, nhất là khi những cuộn sóng cảm xúc đang tràn đến như cơn bão. Khi tâm còn đang chao đảo, khi nỗi bực dọc đang dâng lên, con người rất dễ muốn nói ra một điều gì đó thật đanh thép để bảo vệ cái tôi. Ta nghĩ rằng nếu mình im lặng, mình sẽ thua thiệt. Nếu mình không lên tiếng, người khác sẽ cho rằng mình yếu đuối. Thế rồi trong khoảnh khắc chỉ ngắn hơn một cái chớp mắt, ta vội vàng buông lời. Lời nói tưởng như mạnh mẽ lại hóa thành mũi dao, không chỉ cắt vào người khác mà còn cứa vào chính lòng mình. Người xưa đã nhắc rằng mọi tai họa đều từ miệng mà ra. Câu nói ấy không nhằm hù dọa, mà chỉ để nhắc ta một sự thật rất đời, rằng lời nói có thể cứu rỗi một người, nhưng cũng có thể làm tổn thương một người đến suốt nhiều năm. Bạn thử nhìn lại chính mình,
nhìn lại từng dấu mốc nhỏ trong đời. Có bao lần bạn nói một câu rồi hối hận ngay sau đó? Một câu nói tưởng chừng vô hại nhưng lại khiến bạn trăn trở cả đêm. Có bao lần bạn chỉ muốn quay ngược thời gian, im lặng thêm một chút, nghĩ thêm một chút, để bản thân đừng cố gắng tranh đúng sai trong một lúc tâm không yên. Bởi khi lòng ta bị kích động, miệng ta không còn là người bạn đồng hành, mà dễ trở thành kẻ phản bội, khiến ta phải trả giá bằng chính sự bình an của mình. Người khôn ngoan không phải là người biết nhiều, nói nhiều hay tranh luận giỏi. Người khôn ngoan là người biết khi nào nên nói, khi nào nên dừng, và khi nào nên giữ cho hơi thở của mình được tĩnh lặng. Hãy thử đặt mình vào một tình huống căng thẳng, một cuộc tranh cãi, một lời trách móc, một ánh nhìn khó chịu. Khoảnh khắc ấy, bản năng muốn đáp trả sẽ lập tức trỗi dậy. Nhưng nếu bạn chịu dừng lại, khép môi lại một chút thôi, đặt nhẹ bàn tay lên ngực và cảm nhận hơi thở, bạn sẽ thấy điều rất lạ. Hơi thở dâng lên rồi hạ xuống, chỉ 3 nhịp rất ngắn. Nhưng trong 3 nhịp thở ấy, tâm bạn đã kịp trở về với chính mình. Giống như mặt hồ đang nổi sóng được gió nhẹ lướt qua, những gợn nước dần trở nên phẳng lặng. Có thể bạn vẫn buồn, có thể bạn vẫn còn bực, nhưng ít nhất bạn đã kịp giữ lại cho mình một khoảng không để không thốt ra những câu khiến bạn phải áy náy suốt nhiều ngày sau đó. Người khôn ngoan chọn sự tĩnh lặng như một ngọn đèn soi đường. Khi tâm sáng, mọi lời nói tự khắc sẽ hiền hòa và tử tế. Ta không cần phải cố gắng chứng tỏ, ta không cần phải vội vàng hơn thua. Bởi lời nói thốt ra trong lúc nóng giận không phải là lời xuất phát từ trí tuệ, mà là từ cơn bốc đồng. Và cơn bốc đồng nào rồi cũng để lại tro tàn cho người nói gánh chịu. Bạn sẽ thấy điều kỳ lạ là khi bạn im lặng đúng lúc, người khác sẽ tự bộc lộ bản chất của họ. Người nôn nóng sẽ tự để lộ sự nôn nóng, người nóng giận sẽ để lộ sự nóng giận, người thiếu kiên nhẫn sẽ không thể che giấu sự bồn chồn trong đôi mắt. Còn bạn thì giữ được sự an nhiên trong lòng. Sự im lặng ấy không phải là trốn tránh, nó là một cách để bảo vệ tâm mình khỏi cơn cuồng nộ của cảm xúc. Người sống ở đời không cần tỏ ra mình thông minh, bởi người thật sự thông minh luôn để trí tuệ tỏa sáng bằng sự điềm tĩnh, chứ không phải bằng những lời nói sắc lạnh. Có những lúc ta phải học cách lùi một bước, không phải vì ta thua, mà vì ta trân trọng trái tim mình. Cuộc đời vốn dĩ đã nhiều điều cuốn ta vào vòng xoáy ganh hơn thua. Chỉ một câu nói sai có thể phá hỏng một mối quan hệ. Chỉ một lần không kiềm chế được có thể khiến ta mất đi sự tôn trọng mà mình đã cố gắng vun bồi trong nhiều năm. Vì vậy, người khôn ngoan luôn hiểu rằng sự tĩnh lặng chính là thứ giúp ta nhìn rõ bản chất của mọi chuyện. Đôi khi, thứ duy nhất ta cần làm chính là để tĩnh lặng thay ta trả lời. Hãy để hơi thở dẫn bạn trở về với chính mình. Khi bạn đặt sự bình yên lên hàng đầu, những điều đúng sai tự nhiên sẽ bộc lộ. Khi bạn chịu dừng lại, mọi xung đột sẽ bớt sắc nhọn. Khi bạn không lao vào tranh giành, bạn sẽ nhận ra rằng có những cuộc chiến không cần người thắng, mà chỉ cần người biết dừng đúng lúc. Sự điềm tĩnh không phải là yếu đuối. Sự điềm tĩnh là bản lĩnh, là trí tuệ, là nền tảng của người trưởng thành. Bạn hãy nhớ rằng một người càng ít nói khi nóng giận thì càng có cơ hội nói những điều đúng đắn khi tâm đã lắng lại. Một người càng biết giữ im lặng khi cảm xúc dâng cao thì càng dễ giữ được các mối quan hệ bền vững. Và một người càng biết quay về với hơi thở thì càng có khả năng trở về với bản chất hiền hòa của chính mình. Trong cuộc sống, ai rồi cũng có lúc lầm lỗi, ai rồi cũng có lúc không kiềm chế được và nói ra những lời không hay. Nhưng người khôn ngoan học cách nhìn vào điều đó để rèn luyện sự tĩnh lặng cho lần sau. Không trách mình, không oán người, chỉ nhẹ nhàng nhận ra một bài học, lặng lẽ mỉm cười với chính mình, vì hiểu rằng mỗi khoảnh khắc biết dừng lại là một bước trưởng thành. Tĩnh lặng không phải là sự im bặt, nó là nghệ thuật của nội tâm, là cách để ta nhìn sâu vào gốc rễ của cảm xúc trước khi đáp lại người khác. Sự tĩnh lặng ấy không làm bạn nhỏ đi, nó làm bạn lớn hơn. Lớn trong cách hiểu chuyện, lớn trong cách giữ tâm, lớn trong cách bảo vệ sự bình yên của chính mình. Hãy để hơi thở dẫn đường cho bạn, để sự điềm tĩnh trở thành áo giáp, để sự lặng lẽ trở thành trí tuệ, và để mỗi lời bạn nói ra đều có thể khiến trái tim mình nhẹ nhàng hơn.
thay vì nặng nề thêm. Cuối cùng, hãy nhớ rằng đôi khi sự im lặng chính là câu trả lời trọn vẹn nhất. Không phải vì bạn không có gì để nói, mà vì bạn muốn giữ sự bình an cho mình nhiều hơn là giữ phần đúng. Và khi lòng đã bình an, điều đúng cũng tự hóa thành ánh sáng, nhẹ nhàng mà soi khắp mọi điều. Và rồi đến điều thứ hai là đừng đi khắp nơi khoe khoang thành công. Bông hoa đẹp nhất luôn là bông hoa bị hái trước tiên. Cây thẳng nhất lại chính là cây đầu tiên bị đốn hạ. Trong đời, người có tài đôi khi lại là người dễ bị vùi dập nhất. Không phải vì họ không tốt, mà vì ánh sáng quá mạnh sẽ khiến nhiều đôi mắt chói lòa, chói đến mức người ta không còn phân biệt được đó là ánh sáng thật hay là cái gai đâm vào lòng họ. Một người có chiều sâu không bao giờ phô trương. Họ giống như giếng ngầm dưới lòng đất, đầy nước, trong lành, vững chãi, nhưng không bao giờ tạo tiếng động. Người nông thì ồn ào, còn người có nội lực thì bình thản. Có những giá trị càng lớn thì càng cần được giữ trong im lặng. Giống như một hạt giống quý, chỉ có thể nảy mầm khi được vùi sâu dưới lớp đất tĩnh lặng, chứ không phải nơi náo nhiệt ồn ào. Thành công là một bông hoa đẹp, nhưng hãy để nó nở trong khu vườn của bạn. Không nhất thiết phải mang ra trước cổng để ai cũng nhìn thấy. Khi bạn im lặng làm việc, chăm chỉ vun bón, không phô trương, chính điều đó làm bạn trở nên bền bỉ, không bị gió cuốn, không bị lời khen làm lung lay, cũng không bị lời chê khiến bạn lùi bước. Một người càng có trí tuệ thì càng biết giữ cho mình sự khiêm nhường, vì họ hiểu rằng tài năng giống như lưỡi dao sắc. Nếu bạn cầm nó không đúng cách, nó có thể làm tổn thương bạn trước cả khi chạm vào ai. Và càng sắc bao nhiêu, nó càng cần một cái vỏ bọc thật mềm để che lại. Cũng giống như người có năng lực thật sự, càng mạnh bao nhiêu, họ càng chọn cách đứng lùi một bước để giữ an toàn cho chính mình và cho cả những người xung quanh. Hãy tập dừng lại và thở sâu. Đừng chạy theo thành tựu chỉ để cho ai đó thấy. Đừng biến cuộc đời mình thành một cuộc chạy đua phô diễn. Bởi vì càng cố chứng minh, bạn càng xa rời sự bình an trong lòng. Thành công thật sự không phải là thứ bạn đem khoe. Thành công thật sự là thứ âm thầm nuôi dưỡng con người của bạn mỗi ngày. Nó nằm trong cách bạn trưởng thành, trong cách bạn đối diện thử thách, trong cách bạn im lặng mà vẫn kiên trì tiến về phía trước. Hãy trân trọng những bước đi nhỏ, những cố gắng thầm lặng, những giờ phút bạn ngồi lại với chính mình, nghe hơi thở lên xuống, nghe nhịp tim mình gõ nhẹ nhẹ vào lồng ngực, và nói với bản thân rằng bạn đang làm tốt rồi. Dù không ai nhìn thấy, dù không ai khen, dù chẳng có ánh hào quang nào chiếu lên, nhưng chính những điều ấy mới là nền móng cho một nội lực bền vững. Sự tĩnh lặng là mảnh đất để nội lực bén rễ. Không ồn ào, không khoe khoang, không vội vàng thu hoạch. Khi bạn đủ sâu, đủ bền, đủ tĩnh, thì thế giới không cần bạn khoe, tự khắc sẽ nhìn thấy. Và khi ấy, ánh sáng bạn tỏa ra không còn là thứ khiến ai đó chói mắt, mà là thứ khiến người khác thấy ấm áp, an lòng và đủ đầy. Và bây giờ, nơi câu chuyện trở thành chiếc gương để bạn soi lại chính mình. Đây là phần quan trọng, vì nó giúp tâm bạn mở ra như nụ hoa gặp nắng sớm. Ngày xưa, có một chàng trai trẻ mang trong mình nỗi giận dữ rất lớn. Chỉ cần ai nói một câu không vừa ý, lòng cậu lại sôi lên như nước trong nồi bị lửa đun mạnh. Cậu biết bản thân đang bị cảm xúc điều khiển, nhưng càng cố đè nén, cơn nóng nảy lại càng trào lên. Một ngày kia, khi quá mệt mỏi với chính mình, cậu quyết định tìm đến một vị thiền sư sống trên ngọn núi gần làng. Khi gặp thiền sư, cậu nói bằng giọng chứa đầy thất vọng: "Con không muốn sống như thế này nữa. Con không muốn cứ phải giận dữ rồi làm tổn thương những người con thương yêu." Thiền sư nhìn cậu một lúc lâu rồi nhẹ nhàng bảo: "Con hãy theo ta." Hai thầy trò đi đến bên một mặt hồ. Nước hồ tĩnh và trong đến mức có thể nhìn thấy từng viên đá dưới đáy. Thiền sư lấy một nắm muối thả xuống rồi bảo cậu nếm nước. Chàng trai nhăn mặt vì nước quá mặn. Sau đó, thiền sư dẫn cậu xuống dòng sông lớn đang chảy qua chân núi. Ông lại thả vào đó một nắm muối rồi bảo cậu nếm nước. Chàng trai uống một ngụm và thấy vị nước mát lạnh, không mặn chút nào. Thiền sư nhìn cậu
và nói thật chậm rãi: nỗi giận trong con cũng giống như nắm muối này. Muối không thay đổi, nhưng khi trái tim con còn nhỏ hẹp như mặt hồ kia, một chút muối thôi cũng khiến mọi thứ trở nên đắng chát. Khi trái tim con rộng như dòng sông, thì có bao nhiêu muối con cũng không còn bị ảnh hưởng nữa. Vấn đề không nằm ở cơn giận, mà nằm ở độ rộng của trái tim con. Chàng trai nghe xong đứng lặng hồi lâu. Gió thổi qua mặt nước mang theo mùi hoa dại. Cậu hiểu rằng mình chỉ có một việc để làm: nuôi lớn tâm mình mỗi ngày. Không phải ép buộc cảm xúc biến mất, mà để trái tim đủ rộng để cảm xúc đi vào rồi chảy đi, không còn giam giữ cậu trong những cơn nóng nảy nữa. Câu chuyện ấy đến bây giờ vẫn còn giá trị nguyên vẹn. Người khôn ngoan hiểu rằng cảm xúc chỉ tạo ra vấn đề, chứ không bao giờ giải quyết được vấn đề. Người ngu dại để cảm xúc dẫn đường. Kẻ tức giận một lần, hối hận cả 100 lần. Còn người có trí tuệ, dù trong lòng sóng nổi, bên ngoài vẫn giữ được sự an tĩnh. Họ không phản ứng bằng bản năng, mà bằng hơi thở. Họ không nói theo cơn giận, mà nói từ sự sáng suốt. Bạn thử để ý mà xem. Những người dễ nổi nóng thường sống như cây cỏ giữa bão, chỉ cần một cơn gió mạnh là ngã rạp. Người biết giữ tâm tĩnh lặng thì như gốc cây đại thụ, đứng vững giữa nắng mưa. Họ không bị lời khen làm say, cũng không để lời chê khiến mình chao đảo. Sự bình tĩnh chính là chiếc áo giáp mạnh nhất của một người trưởng thành. Không phải lúc nào bạn cũng kiểm soát được chuyện xảy ra quanh mình, nhưng bạn có thể kiểm soát cách bạn phản ứng. Người khôn ngoan chọn bình thản. Họ hiểu rằng nỗi nóng không làm ai hạnh phúc hơn. Nó chỉ làm lòng mình mệt hơn, làm không khí nặng hơn, làm mối quan hệ rạn nứt hơn. Đó là lý do họ lặp lại một điều trong tâm mình: thở, thở và lại thở. Điệp khúc này như một câu thần chú giúp bạn quay về với chính mình. Khi bạn thở sâu, tâm bạn đang được vỗ về. Khi bạn thở chậm, nỗi buồn đang được buông xuống. Khi bạn thở trong sự chánh niệm, bạn đang đưa ánh sáng vào bên trong mình. Mà khi bên trong sáng, thì mọi thứ bên ngoài không còn đủ sức làm bạn hỗn loạn như trước nữa. Bạn càng trưởng thành, bạn càng hiểu rằng giữ được sự hiền lành trong một thế giới đầy kích động là một dạng dũng khí, và giữ được sự tĩnh lặng trong lòng là một dạng trí tuệ. Rồi sẽ có lúc bạn nhận ra, bạn không cần ai nhìn thấy sự thông minh của mình. Bạn không cần ai công nhận tài năng của mình. Bạn không cần cố tỏ ra mạnh mẽ. Bạn chỉ cần giữ cho tâm mình đủ rộng, đủ sâu, đủ hiền hòa để đi qua mọi bão giông mà không đánh mất chính mình. Khi bạn biết im lặng đúng lúc, khi bạn không khoe khoang những điều cần giữ lại, khi bạn không nổi nóng vì những chuyện đáng buông bỏ, bạn đang đi những bước rất dài trên con đường trí tuệ. Bạn không cần nhanh, chỉ cần chân thật. Không cần ồn ào, chỉ cần an nhiên. Không cần cạnh tranh, chỉ cần tĩnh lặng trong hơi thở của mình. Bí mật thứ ba là đừng hễ một chút là nổi nóng. Người khôn ngoan không để cơn giận chi phối mình. Người ngu ngốc để nó tràn ngập cả ngày. Khi ta nóng giận, tim đập nhanh hơn, hơi thở gấp gáp hơn, ánh mắt căng lên, và mọi suy nghĩ đều bị che khuất bởi một làn khói mù mịt của cảm xúc. Trong khoảnh khắc ấy, ta không còn nhìn thấy bản chất thật của sự việc, không thấy lời nào nên nói, hành động nào nên làm. Tất cả chỉ là một phản ứng bốc đồng khiến ta mất nhiều hơn được. Người khôn ngoan nhìn thấy rất rõ điều này. Họ biết rằng nổi giận không giải quyết được vấn đề. Nổi giận chỉ tạo thêm một lớp rối ren, khiến mọi chuyện khó tháo gỡ hơn. Vậy nên họ chọn dừng lại. Dừng ngay tại nơi cơn giận vừa chớm bùng lên. Dừng lại để cảm nhận nhịp tim đang dồn dập. Dừng lại để nghe hơi thở đang hụt hơi trong lồng ngực. Dừng lại để quan sát cảm xúc như quan sát những đám mây trôi trên nền trời xám. Đám mây đến rồi đi, không vướng lại. Cơn giận cũng vậy, nó chỉ ở lại lâu trong lòng người nào không chịu buông. Hãy tưởng tượng cơn giận như gió bão. Nếu bạn lao vào chống lại, bạn càng bị cuốn theo dòng xoáy dữ dội. Càng vùng vẫy thì càng kiệt sức. Nhưng nếu bạn đứng trên một đỉnh đồi và quan sát cơn bão ấy từ xa, bạn sẽ nhận ra nó không còn sức mạnh khiến bạn sợ hãi nữa. Nó chỉ là những tầng mây đen kéo qua bầu trời, rồi tan dần, rồi biến mất. Bạn không cần phải lao vào cơn giận để chứng minh điều gì. Bạn chỉ cần tĩnh lặng
và nhìn nó trôi qua. Một lần thở sâu, một lần buông xuống một chút nặng nề trong ngực, một lần nhìn lại chính mình. Mỗi khoảnh khắc ấy là một lần bạn đang luyện tâm, là một lần bạn đang chữa lành những vết thương sâu trong lòng mà chính bạn đôi khi không nhận ra. Điều này không có nghĩa là bạn phải nhẫn nhịn đến mức tự làm mình tổn thương, không phải là im lặng chịu đựng mọi điều sai trái. Người khôn ngoan vẫn hành sự, vẫn nói ra điều cần nói, vẫn giải quyết vấn đề một cách rõ ràng và dứt khoát. Nhưng họ không để cảm xúc quyết định thay lý trí. Họ không nói những lời mà sau này phải xin lỗi, không làm những hành động mà sau này phải dằn vặt. Họ hiểu rằng cơn giận chỉ là một thông điệp để nhắc ta dừng lại, để thở, để quay về bên trong, để lắng dịu trước khi hành động. Trong đời sống hàng ngày, chỉ cần quan sát một chút, bạn sẽ thấy rất rõ. Những người dễ nổi nóng thường là những người hay hối tiếc nhất. Họ xin lỗi nhiều hơn là họ được cảm ơn. Họ tự dằn vặt nhiều hơn là họ được nhẹ lòng. Họ hành động nhanh nhưng sửa chữa còn nhanh hơn, vì họ biết mình đã làm điều không đáng. Còn những người giữ được bình tĩnh, dù bão tố ngoài kia có ập đến, họ vẫn đứng vững như gốc cây cổ thụ. Gió đến, họ cúi mình. Gió đi, họ lại đứng thẳng. Không gãy, không đổ, không để cảm xúc tấn công vào cốt lõi của mình. Họ dùng trí tuệ thay vì sự nóng giận, dùng nhịp thở thay vì lời nói vội vàng, dùng sự tĩnh lặng thay vì những cơn bùng nổ vô ích. Ở những người như vậy, bạn sẽ thấy sự nhẹ nhàng trong từng cái nhìn, sự thông thả trong từng bước chân, và sự ấm áp trong từng câu nói. Họ không tranh hơn thua bằng giọng lớn. Họ thắng bằng cách giữ được chính mình. Điệp từ thở như một lời ru cho tâm hồn, như một lời nhắc rằng bình an lúc nào cũng ở ngay trong ta. Chỉ cần một hơi thở sâu, ta đã bước khỏi cơn bão. Chỉ cần một khoảnh khắc dừng lại, cơn giận đã mất đi quyền điều khiển. Chỉ cần một chút tỉnh thức, ta đã đủ để cứu lấy một ngày tưởng chừng bị cảm xúc phá hỏng. Hãy nhớ rằng cơn giận không phải kẻ thù của bạn. Nó chỉ là tín hiệu cho biết có điều gì đó chưa ổn bên trong bạn. Nó không muốn bạn đánh nhau với ai. Nó chỉ muốn bạn dừng lại và nhìn sâu hơn vào chính mình. Một người càng trưởng thành thì càng biết rằng nỗi nóng không giúp họ mạnh hơn. Nỗi nóng chỉ khiến lòng họ mệt mỏi hơn. Một người càng có trí tuệ thì càng biết rằng không ai thắng khi một cơn giận bùng lên. Tất cả chỉ là những tổn thương bị phóng đại trong phút chốc. Mỗi lần bạn không nổi nóng, bạn đang gieo một hạt giống bình an vào bên trong. Hạt giống ấy sẽ nảy mầm thành sự vững chãi, thành sự dịu dàng, thành trí tuệ, và thành một vùng trời nội tâm rộng mở mà cơn giận không thể chạm vào. Mỗi lần bạn để cảm xúc trôi qua mà không níu giữ, bạn đang chữa lành cho chính trái tim mình. Tâm hồn giống như mặt hồ, càng ít dao động, mặt nước càng phản chiếu bầu trời rõ hơn. Cũng vậy, khi tâm bạn yên, bạn sẽ nhìn mọi việc sáng hơn, sâu hơn và nhân hậu hơn. Sự kiên nhẫn, sự điềm tĩnh và sự tĩnh lặng là món quà quý giá mà người khôn ngoan tự trao cho mình giữa dòng đời nhiều sóng gió. Đó là món quà không ai tặng được bạn, trừ khi chính bạn học cách trao nó cho bản thân. Bạn không cần chứng minh điều gì trong cơn giận, không cần lớn tiếng để ai đó hiểu mình, không cần phải gồng mình để mạnh mẽ. Bạn chỉ cần thở và bước tiếp, nhẹ nhàng, hiền hòa, nhưng vững chãi như mặt đất dưới chân bạn. Rồi bạn sẽ thấy rằng mỗi lần bạn vượt qua được một cơn giận, bạn không chỉ vượt qua một tình huống, bạn vượt qua chính mình. Và đó mới là chiến thắng lớn nhất mà người khôn ngoan luôn hướng đến. Mong rằng từng bước bạn đi đều mềm mại và tĩnh lặng, như thể có một bàn tay hiền lành đang dìu bạn đi giữa cuộc đời này. Và mong rằng sau khi nghe những lời này, bạn có thể đặt tay lên ngực, cảm nhận nhịp tim mình và mỉm cười. Vì bạn xứng đáng với sự an nhiên, bạn xứng đáng với sự tĩnh lặng, bạn xứng đáng với một cuộc đời mà tâm hồn bạn luôn được vỗ về trong từng hơi thở chánh niệm. Nếu những lời này chạm được vào đâu đó trong lòng bạn, hãy để chúng ở lại như một lời nhắc nhẹ mỗi khi bạn lỡ quên mất mình cũng là một người cần được yêu thương. Sau khi bạn đã cảm nhận được nhịp thở, tĩnh lặng và những bài học nhẹ nhàng trong lòng, nếu bạn muốn tiếp tục cùng nhau đi sâu hơn vào từng câu chuyện, từng lời khuyên chữa lành
và triết lý sống, bạn có thể nhấn vào nút đăng ký kênh. Mỗi lần bạn đăng ký, đó là một lời nhắc nhở cho chính mình rằng bạn đang lựa chọn bình yên, lựa chọn tĩnh lặng giữa bộn bề. Và kênh này sẽ luôn ở đây, như một nơi bạn có thể quay về để lắng nghe, để thở, để mỉm cười và để vỗ về tâm hồn mình. Hãy đăng ký để không bỏ lỡ những câu chuyện nhẹ nhàng, những bài học sâu sắc và những phút giây chữa lành mà bạn xứng đáng nhận được. Mỗi lượt nhấn đăng ký là một bước đi trên con đường an nhiên, trân trọng và tử tế với chính bản thân bạn